Xin chào mọi người, trong video hôm nay mình muốn thảo luận về một số bệnh truyền nhiễm. Tình hình của Covid-19 trên thế giới đang rất phức tạp và nếu bạn cũng giống như là mình thì có lẽ là bạn đã đọc tất cả các bài báo về Covid-19. Mình thậm chí còn bị ám ảnh và đọc về những đại dịch khác xảy ra trên thế giới khá là đáng sợ. Nhưng khi đọc những bài báo này, nó lại làm mình nhớ đến một bài học rất thú vị mà mình đã từng học trong chương trình thạc sĩ. Và bài học này là về biến đổi khí hậu và các bệnh truyền nhiễm qua vector. Nhưng trước tiên, mình muốn gửi lời chia buồn tới tất cả các gia đình và nạn nhân của Covid-19. Đây là một khoảng thời gian rất khó khăn, nhưng mình tin rằng tất cả chúng ta cùng nhau chúng ta có thể sẽ đuổi được Covid đi. Vì vậy, mình mong rằng tất cả chúng ta sẽ cố gắng và tiếp tục thực hiện nghiêm túc cách ly xã hội để có thể đẩy lùi dịch bệnh một cách càng sớm càng tốt. Mình đã thấy một số tài liệu, một số bài báo nói về sự liên hệ giữa phá hủy môi trường và sự ra đời của Covid-19. Tất nhiên mình không ủng hộ phần lớn việc buôn bán động vật hoang dã, nhưng mình nghĩ đây là một vấn đề khá là phức tạp nên là mình sẽ để một hôm khác để làm một video riêng về vấn đề này sau. Còn hôm nay thì mình sẽ nói về muỗi. Nếu có một cái điều mà mình không thích mỗi lần mình về Việt Nam chơi thì đó chắc chắn sẽ là muỗi. Và mỗi mùa hè khi còn nhỏ, khi mình về Việt Nam chơi cùng với mẹ thì mình sẽ bị muỗi ăn thịt một cách rất là đáng thương. Mình cũng không hiểu tại sao muỗi nó lại yêu mình như thế. Dù mình có ăn sáng hay là ngồi trong phòng điều hòa thì muỗi nó vẫn có thể tìm được đến mình. Thật sự là mình cũng không hiểu luôn. Và các bạn đã biết là biến đổi khí hậu là hậu quả do con người gây ra vì chúng ta phá hủy rừng và khai thác thiên nhiên một cách bừa bãi. Chúng ta gây ô nhiễm môi trường. Nhưng điều là mình lo lắng nhất khi cân bằng sinh thái bị phá hủy chính là việc ảnh hưởng đến sức khỏe của con người như thế nào. Dẫu biết là muỗi và những côn trùng khác rất quan trọng để chúng ta có thể cân bằng sinh học, nhưng khi nó có quá nhiều thì điều gì sẽ xảy ra? Và câu hỏi mình quan tâm ở đây là việc biến đổi khí hậu, vector và các bệnh lây lan qua vector liên quan đến nhau như thế nào? Vector là gì? Vector là các sinh vật truyền bệnh và các ký sinh trùng từ một người hoặc là động vật nhiễm bệnh đến những người và động vật khác. Các vector phổ biến nhất thì mình nghĩ là có ruồi này, có ruồi cát, có muỗi, có ve, có dẹp và có chuột. Các vector này giúp lây lan các ký sinh trùng bệnh và các mầm bệnh để gây ra những bệnh như là sốt rét này, sốt xuất huyết hoặc là viêm não Nhật Bản. Mình thì khá là bất ngờ khi biết rằng côn trùng cũng như là muỗi chẳng hạn không thể tự điều khiển được cơ thể bản thân mình. Giống như con người thì chúng ta có thể điều khiển được bản thân ở tầm 37 độ C, nhưng muỗi thì phụ thuộc vào nhiệt độ ở bề ngoài để có thể sống sót. Mà nhiệt độ trung bình trên bề mặt trái đất thì đã tăng 1,15 độ C so với nhiệt độ trung bình tiền công nghiệp. Mà nhiệt độ tăng thì muỗi nó rất là thích vì nó có thể phát triển rất nhanh. Và để phát triển nhanh thì nó phải cần ăn nhiều hơn. Nghĩ đến đây thì mình thấy điều này khá là đáng sợ vì nếu mà muỗi chúng nó mà cần ăn nhiều hơn thì mình chỉ có mất máu mà thôi. Và một trong những tác động lớn nhất của biến đổi khí hậu là sự thay đổi trong lượng mưa trên thế giới. Khi nhiệt độ trung bình tăng cao thì độ ẩm sẽ giữ lại ở trong bầu không khí. Mà khi bầu không khí ẩm ướt hơn thì nó sẽ tạo ra nhiều mưa hơn. Thế nên các bạn sẽ thấy là những vùng ở trên thế giới mà đã ẩm ướt sẵn rồi thì sẽ gặp nhiều mưa hơn nữa, nhiều bão, lũ lụt. Và những vùng mà khô, hạn hán thì sẽ gặp càng ngày nhiều hạn hán hơn và càng ngày càng khô hơn. Mà muỗi thì chúng nó rất thích những khu nào mà ẩm ướt và nóng. Nhà nào mà gần những cái ao, ruộng hoặc là hồ tĩnh, hoặc là chỉ cần bạn có một bình nước mà bạn quên không đóng nắp, hoặc là bạn quên không đổ rác mà rác chỉ cần một độ ẩm một chút đi chăng nữa thì đấy sẽ là một thiên đường để chúng nó có thể đẻ trứng và sinh sôi nảy nở. Tại Đài Loan chẳng hạn, người ta thấy rằng mỗi khi bão thì sự phát triển của vector là muỗi sẽ càng ngày càng nhanh và càng ngày càng đông. Vì thế, những người bị bệnh sốt rét và sốt xuất huyết cũng tăng cao sau mỗi lần bão và lũ lụt. Vì bão dẫn đến một lượng mưa lớn hơn và độ ẩm cao hơn sẽ đem lại một khu rất là thuận lợi để cho muỗi sinh sản. Mình mà làm muỗi thì chắc đấy cũng sẽ là thiên đường của mình. Và mình có cả tin buồn và tin vui cho vấn đề này. Tin vui là không phải con muỗi nào hoặc con côn trùng nào cũng có thể đem bệnh lây lan truyền cho bạn được. Nhưng tin buồn thì là những con muỗi như là Anopheles đem lại sốt rét, hoặc là những con muỗi như là muỗi vằn cắn bạn có thể gây ra lây lan được bệnh sốt xuất huyết chẳng hạn. Thì những con muỗi này lại cực kỳ nhạy cảm với
nhiệt độ, và khi nhiệt độ và độ ẩm tăng cao thì nó sẽ giúp chúng rút lại thời gian ủ bệnh và bắt đầu lan truyền bệnh một cách nhanh hơn. Bệnh sốt xuất huyết là một bệnh lây lan nhanh nhất do muỗi tạo ra, và trong 50 năm vừa qua thì số người bị sốt xuất huyết tăng lên đến tận 30 lần liền, và trong đó thì mỗi năm có hơn 390 triệu người bị bệnh sốt xuất huyết, và 3/4 những người này sống tại châu Á ở những vùng ven biển. Và trong năm 2007, theo các tổ chức y tế thế giới thì có đến tận 40% dân số trên thế giới có nguy cơ bị bệnh sốt rét, nhưng những người này thì chủ yếu là sống ở những nước nghèo, kém phát triển. Nhưng các nhà khoa học thấy rằng nếu biến đổi khí hậu tiếp tục như bây giờ thì đến năm 2050, số lượng người có nguy cơ bị sốt rét sẽ tăng đến 1,9 triệu người, vì muỗi sẽ có cơ hội để lan tỏa ra những nước như ở châu Âu, châu Mỹ mà đã rất lạnh, nhưng dần dần khi nóng lên muỗi nó có thể chuyển đến những cái vùng đấy để sống. Tất cả nghe thì khá là đáng sợ, nhất là khi bạn nghe những con số này vào thời kỳ Covid-19. Nhưng rất may mà đã có vaccine và thuốc để chữa được những bệnh như là sốt rét và sốt xuất huyết. Nhưng mình nghĩ thách thức thực sự cho sức khỏe cộng đồng là khi dịch bệnh biến chuyển hoặc bùng nổ một cách rất bất ngờ. Việt Nam bây giờ đang làm quá tốt việc kiểm soát bệnh dịch Covid-19. Không phải nước nào trên thế giới cũng có thể nói được một điều tương tự như vậy. Nhưng chúng ta có thể tiếp tục làm được như vậy không? Và các nước trên thế giới sẽ đối phó như thế nào khi các dịch bệnh khác xảy ra liên tiếp hơn? Nhưng may mắn làm sao, chúng ta vẫn còn thời gian để cứu vãn tình hình này. Chúng ta vẫn còn thời gian để ngăn chặn biến đổi khí hậu. Mỗi người trong chúng ta đều có thể đóng góp vào việc ngăn chặn biến đổi khí hậu bằng những hành động nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày, như tiết kiệm điện nước này, chỉnh đổi chế độ ăn uống để chúng ta ăn ít thịt lại và chúng ta có thể shopping ít hơn. Nhưng điều đơn giản nhất và dễ nhất bạn có thể làm ngày hôm nay, ngay bây giờ, là bạn có thể nói cho tất cả mọi người, hàng xóm, gia đình, bạn bè về khủng hoảng của biến đổi khí hậu và những ảnh hưởng đấy đối với cuộc sống con người của chúng ta như thế nào. Chỉ khi tất cả mọi người đều biết về khủng hoảng này, chúng ta có thể cùng nhau thay đổi được tương lai. Rất cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh của mình. Nếu các bạn chưa đăng ký thì hãy mau đăng ký. Và mình mong rằng chúng ta có thể tiếp tục cách ly xã hội một cách nghiêm túc. Và nếu ở nhà bạn quá chán thì hãy tiếp tục xem và theo dõi video của mình để chúng ta có thể tiếp tục bàn luận về những vấn đề này nhé. Bye bye!